Tổng thống Biden quyết tái đấu ông Trump năm 2024 nếu đủ sức khỏe. Quan chức hàng đầu Ukraine cảnh báo Nga có thể tấn công hạt nhân. Israel cảnh báo sẵn sàng tấn công vào cơ sở hạt nhân Iran ngay ngày mai. Công nghệ ADN hứa hẹn tìm ra hung thủ sát hại Hoa hậu nhí gây chấn động nước Mỹ. Tranh chấp đất đai ngàn năm, 30 ngôi nhà bị phóng hỏa thiêu rụi ở Chile. Tàu gặp nạn ở ngoài khơi Madagascar đã có 83 người tử vong, 5 người mất tích. Giao tranh lại bùng nổ ở Myanmar, hơn 4.400 người phải sang Thái Lan tị nạn. Omicron lây tới tất cả tiểu bang của Mỹ sau khoảng 3 tuần. Khám phá bí ẩn kỳ này, Israel công bố kho báu trong những chiếc tàu đắm dạt vào miền đất thánh. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FPNC. Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 22 tháng 12 cho biết ông dự định tái tranh cử năm 2024, tuy nhiên quyết định cuối cùng còn phụ thuộc vào tình trạng sức khỏe. Cụ thể, trong buổi phỏng vấn với đài ABC, ông Biden được hỏi liệu có tìm kiếm nhiệm kỳ thứ hai. Tổng thống 79 tuổi đảng Dân Chủ đáp là có. Ông nói thêm, nhưng nghe này, tôi vô cùng tôn trọng định mệnh. Định mệnh đã can thiệp vào cuộc đời tôi nhiều lần rồi. Nếu sức khỏe của tôi vẫn tốt như hiện tại, chắc chắn tôi sẽ tiếp tục tranh cử. Ông Biden nhậm chức vào tháng 1 ở tuổi 78, trở thành Tổng thống Mỹ cao tuổi nhất khi bước vào Nhà Trắng. Tuổi tác từng được xem là yếu tố bất lợi dành cho chính trị gia kỳ cựu đảng Dân Chủ, nhưng ông đã đánh bại ông Donald Trump năm 2020. Khi được nhà báo David Muir hỏi về khả năng ông Trump 75 tuổi cũng ra tranh cử năm 2024, Tổng thống Biden bật cười và nói, anh đang tung chiêu cám dỗ tôi à? Chắc chắn rồi, tại sao lại không chạy đua với Donald Trump chứ? Điều đó sẽ tăng triển vọng tái tranh cử. Ông Biden nói về việc giành lấy nhiệm kỳ thứ hai trong khi tỷ lệ tín nhiệm đã sụt giảm nhiều tháng. Chương trình xây dựng lại tốt hơn, gặp trở ngại và đáng chú ý nhất là nước Mỹ vẫn đang khủng hoảng về Covid-19, với mối đe dọa gần đây nhất là biến chủng Omicron. Tổng thống Biden ngày 21 tháng 12 đã công bố kế hoạch mới chống lại đại dịch, bao gồm tăng cường hỗ trợ cho các bệnh viện, đồng thời chính phủ mua thêm hơn 500 triệu dụng cụ xét nghiệm để cung cấp cho các gia đình. Ông Biden thừa nhận mọi thứ đều chưa đủ tốt về việc xét nghiệm Covid-19, nhưng đồng thời ca ngợi nỗ lực của chính phủ về việc bao phủ vaccine, bao gồm liều tăng cường. Ông nói, Giáng sinh năm ngoái chúng ta có số người được tiêm phòng thấp hơn nhiều, trong khi phòng cấp cứu kín chỗ. Còn hiện giờ, chúng ta đã có tới 200 triệu người được chủng ngừa đầy đủ, và số người đã tiêm ít nhất một mũi còn nhiều hơn như vậy. Chúng ta cũng đã triển khai tiêm tăng cường. Một chính trị gia hàng đầu Ukraine cho rằng Nga có thể đang âm mưu tấn công hạt nhân phủ đầu nước hàng xóm trước khi đem quân xâm lược. Cụ thể, ông Ruslan Stefanchuk, Chủ tịch Quốc hội đơn viện của Ukraine vào ngày 22 tháng 12 cho biết, đến năm 1999, Ukraine vẫn có năng lực hạt nhân đứng thứ 3 thế giới. Theo đó, quan chức đề cập đến kho đầu đạn hạt nhân được thừa hưởng sau khi Liên Xô sụp đổ. Quan chức cho biết thêm, Kiev đã tự nguyện trở thành một quốc gia phi hạt nhân chỉ vài năm sau đó. Tuy nhiên, ông cũng cáo buộc Nga, nước đảm bảo cho hiệp ước giải trừ quân bị, lại tỏ dấu hiệu rằng một khi Ukraine tiến lên trên con đường dân chủ, họ có thể phát động đòn tấn công hạt nhân chống lại chúng ta. Phát biểu đưa ra trong bối cảnh Kiev và tình báo phương Tây khẳng định Nga đang âm mưu xâm lược. Đáp lại, Điện Kremlin cho biết ông không có ý định tấn công và có quyền điều binh bất cứ đến đâu để bảo vệ an ninh nước Nga. Moscow cũng cáo buộc NATO gây bất ổn ở vùng biên giới. Vào tháng trước, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov khẳng định ngày càng có nhiều binh sĩ và khí tài tập kết ở vùng Donbass dựa trên sự hậu thuẫn của phương Tây. Ông cảnh báo nếu NATO không kìm nổi Kiev và tiếp tục gây hấn, Moscow sẽ dùng mọi biện pháp cần thiết để đảm bảo an ninh của chúng tôi. Mới đây, Ukraine vừa tập trận phóng tên lửa Zeppelin do Mỹ sản xuất. Ngoại trưởng Nga từng gọi những hành động như vậy là cực kỳ kích động và nguy hiểm. Trong cuộc tập trận nhà tiên tri vĩ đại kéo dài nhiều ngày ở khắp Iran, Quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo IRGC đã triển khai một số vũ khí mới, bao gồm cả xe tăng cải tiến và máy bay không người lái UAV. Ở miền nam Iran vào hôm thứ Tư 22 tháng 12, các nhà quan sát đã phát hiện ra loại xe tăng mới này đang được sử dụng. Theo hãng thông tấn Tasnim của Iran, đây là loại xe tăng có tên là Kara
và là phiên bản nâng cấp của xe tăng chiến đấu chủ lực T-72 do Liên Xô chế tạo. Mặc dù bản thân Kara không phải là mới, nhưng đây là lần đầu tiên nó được sử dụng trong diễn tập tác chiến ở Iran. Xe tăng Kara được sử dụng như một hệ thống ngụy trang đặc biệt để thoát khỏi sự phát hiện của radar hồng ngoại nhiệt. Đồng thời, nó còn trang bị một hệ thống máy tính tiên tiến để bắn đạn pháo vào mục tiêu một cách hoàn hảo, bao gồm hệ thống điều khiển hỏa lực điện quang, máy đo xa laser và hệ thống kiểm soát đường bay của đạn pháo. Theo giới quan sát, loại xe tăng mới này có hình ảnh tương đồng với T-90 của Nga dựa trên nguyên mẫu T-72, nhưng Moscow đã phủ nhận bất kỳ sự hợp tác nào trong dự án này. Chuẩn đô đốc Iran Alireza Tangsir nói với các phóng viên vào họp thứ Ba 21 tháng 12 rằng tất cả vũ khí được sử dụng trong cuộc tập trận đều là hàng nội địa. Ngoài ra, theo hãng tin Tasnim, quân đội Iran cũng đã triển khai máy bay không người lái Mohajer-6 sử dụng bom thông minh Qaem với khả năng khóa mục tiêu chính xác. Các bài diễn tập trong đợt huấn luyện bao gồm nhiều kịch bản khác nhau như giả định một cuộc không kích nhằm vào nhà máy điện hạt nhân ở Bushehr, được xây dựng với sự giúp đỡ của Bộ Năng lượng Nguyên tử Nga. Kịch bản này được dựng lên trong bối cảnh Israel đã đe dọa sẽ tấn công các cơ sở hạt nhân của Iran nếu các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015 với Mỹ thất bại. Đây cũng không phải là cuộc tập trận phòng không đầu tiên được Iran tổ chức trong những tháng gần đây. Sự chuẩn bị trước cho các kịch bản chiến tranh của Iran không phải dư thừa khi mới đây, tư lệnh không quân của Israel Thiếu tướng Tomer Bar khẳng định họ có đủ tiềm lực để tấn công chuẩn xác vào các cơ sở hạt nhân của Iran ngay vào ngày mai nếu cần thiết. Tuyên bố được đưa ra khi Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan đang thăm Israel để hội đàm chi tiết với Thủ tướng Naftali Bennett về chương trình hạt nhân của Iran. Được biết, phía Israel đã nhiều lần tuyên bố Iran đang cố gắng phát triển vũ khí hạt nhân trong khi nước Cộng hòa Hồi giáo khẳng định chương trình hạt nhân của họ chỉ nhằm mục đích hòa bình. Thiếu tướng Bar gợi ý thời điểm mà lực lượng phòng vệ Israel IDF sẽ tấn công các cơ sở hạt nhân của Tehran diễn ra ngay khi cuộc đàm phán giữa Iran và các thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thất bại. Vị Thủ tướng cũng đã bác bỏ các báo cáo rằng việc thiếu kinh phí đã cản trở các sứ mệnh của IDF. Ông Bar nói, chúng tôi đã tự trang bị cho mình những chiếc tiêm kích F-35. Chúng tôi đã mua sắm hàng nghìn máy bay đánh chặn cho hệ thống vòm sắt để phòng thủ nhiều lớp. Cuộc phỏng vấn của Thiếu tướng Không quân Israel diễn ra một tuần sau khi Thủ tướng Israel Naftali Bennett tuyên bố quốc gia này đang chuẩn bị cho một lựa chọn quân sự để ngăn chặn Iran có được vũ khí hạt nhân. Cảnh sát bang Colorado, Mỹ vẫn đang tìm hiểu vụ án bí ẩn của John Bennett Ramsey. Nhà điều tra cho rằng bằng chứng ADN có thể vén màn bí ẩn về hung thủ sau 25 năm. Cảnh sát vào đầu tuần này đã cập nhật thông tin về vụ án không lời giải, chấn động nước Mỹ. Họ cho biết đã phân tích 1.500 mẫu vật liên quan đến cái chết của Hoa hậu nhí 6 tuổi. John Bennett được tìm thấy tử vong trong tầng hầm của gia đình vào ngày 26 tháng 12 năm 1996. Giám định pháp y cho biết có bằng chứng về siết cổ. Cảnh sát đã phân tích 1.000 mẫu ADN vào tháng này, đưa nhiều cái tên vào danh sách nghi phạm. Hiện cảnh sát dựa vào sự đột phá trong công nghệ ADN để tìm ra manh mối mới. Cảnh sát thành phố Boulder, bang Colorado đã điều tra 2.100 manh mối, thư từ và email liên quan đến vụ án, đi qua 19 tiểu bang để chất vấn hơn 1.000 người liên quan đến cái chết bí hiểm của John Bennett. Cảnh sát cho biết, thi thể Hoa hậu nhí được tìm thấy chỉ vài giờ sau khi người mẹ báo con gái mất tích. Gia đình cũng phát hiện thư tống tiền bên trong nhà, đòi tiền chuộc 118.000 đô la. Bằng chứng cho thấy, nữ hoàng sắc đẹp 6 tuổi đã bị đánh vào đầu, siết cổ và lạm dụng. Bố mẹ của John Bennett, Patsy và John ban đầu bị nghi ngờ là hung thủ. Tuy nhiên, họ được loại khỏi danh sách nghi phạm cùng với con trai Burke vào năm 2008. Vì bằng chứng của ADN thu được trên trang phục của nạn nhân thuộc về một người đàn ông chưa rõ danh tính. 2 năm sau đó, bà Patsy qua đời vì ung thư ở tuổi 49. Gia đình khăng khăng nói rằng kẻ lạ mặt đã đột nhập và sát hại con gái họ, dù đến nay vẫn chưa có ai bị buộc tội. Năm 2016, một người đàn ông Rusa bị bắt ở Thái Lan và nói dối đã sát hại Hoa hậu nhí người Mỹ. Tuy nhiên, ADN của ông này không trùng khớp với hung thủ. Trong khi đó, Buck Ramsey, 34 tuổi, anh trai của John Bennett đã thỏa thuận pháp lý và nhận được 750 triệu đô la từ kênh truyền hình CBS năm 2016, sau khi kiện nhà đài phát sóng chương trình suy đoán anh ta chính là hung thủ. Các nhà điều tra vào năm 2016 thông báo họ đang tích cực xét nghiệm ADN và đã có quyền truy cập vào kho dữ liệu của Cục Điều tra Liên bang FBI, chứa thông tin ADN của hơn 20 triệu người từng bị bắt giữ. Nhưng đến nay, hung thủ sát hại Hoa hậu nhí nổi tiếng bậc nhất Hoa Kỳ vẫn là một bí ẩn.
Ít nhất 30 ngôi nhà bị phóng hỏa thiêu rụi ở thị trấn Contumo ở miền nam Chile vào ngày 21 tháng 12. Những căn nhà nhỏ bên hồ nước vốn được cho thuê trong các đợt cắm trại mùa hè đã biến thành tro bụi. Theo nhân chứng, hung thủ đã nổ súng vào người dân sau khi phóng hỏa và bỏ trốn, nhưng may mắn là không có ai bị thương. Theo truyền thông địa phương, một nhóm chống chính quyền đã nhận trách nhiệm về sự việc. Vụ phóng hỏa xảy ra ở lãnh thổ Wallmapu, miền nam Chile, nơi đã chứng kiến cuộc xung đột giữa chính phủ với người bản địa Mapuche vì họ muốn đòi lại đất đai của tổ tiên mình. Và hôm thứ Tư 22 tháng 12, sau một ngày tìm kiếm trong điều kiện thời tiết xấu, giới chức Madagascar thông báo số người chết vì vụ chìm tàu chở hàng ngoài khơi bờ biển Đông Bắc đã tăng lên 83 người. Giới chức cũng xác nhận 50 người sống sót đã được tìm thấy và cuộc tìm kiếm 5 hành khách mất tích còn lại sẽ được tiếp tục vào hôm nay. Nhà chức trách cho biết vào thời điểm gặp nạn hôm thứ Hai 20 tháng 12, con tàu không được phép chở khách này đã chở quá tải và nước ngập động cơ trước khi chìm. Đáng chú ý, một trong những chiếc trực thăng tìm kiếm chở đại tướng George Kelly, người đứng đầu lực lượng hiến binh quốc gia, đã bị rơi trên biển vào cuối ngày thứ Hai 20 tháng 12. Rất may là đại tướng Kelly đã được các ngư dân tìm thấy an toàn vào sáng thứ Ba, sau 12 giờ đồng hồ. Trong khoảng thời gian lênh đênh trên biển, vị đại tướng đã sử dụng ghế của phi công như một chiếc phao và nỗ lực bơi vào bờ. Một hành khách khác trên trực thăng là một thợ cơ khí cũng đã được tìm thấy còn sống. Tuy vậy, vẫn chưa có thông tin về hai hành khách còn lại trên chuyến bay cứu hộ. Quân đội Thái Lan hôm thứ Tư 22 tháng 12 cho biết hơn 4.400 người từ Myanmar đã chạy sang Thái Lan kể từ thứ Năm tuần trước để thoát khỏi các cuộc đụng độ giữa binh lính chính phủ và một nhóm dân tộc thiểu số có vũ trang. Cụ thể, khi cuộc giao tranh giữa quân đội cầm quyền Myanmar và Liên minh Quốc gia Karen KNU gia tăng ở phía đông nam bang Kayin, thì ngày càng có nhiều người tị nạn tháo chạy vào Thái Lan. Chính quyền Thái Lan ở tỉnh Tak, giáp biên giới với Myanmar, đã được giao nhiệm vụ đưa họ vào những nơi trú ẩn tạm thời và hỗ trợ nhân đạo cho họ. Trước đó, truyền thông địa phương ở Myanmar đưa tin quân đội đã đột kích vào thị trấn Lay Kaikor của bang Kayin vào thứ Ba tuần trước và đã bắt giữ hàng chục người từ các lực lượng đối lập đã tị nạn ở đó, bao gồm cả các thành viên của Liên đoàn Quốc gia về Dân chủ LND bị lật đổ của bà Aung San Suu Kyi. Vào tháng 3, quân đội Myanmar cũng đã không kích vào một khu vực do KNU kiểm soát, khiến cho hàng nghìn người phải đến tị nạn ở Thái Lan. Kể từ khi quân đội lật đổ chính phủ được bầu của bà San Suu Kyi trong cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2, KNU đã thể hiện rõ sự ủng hộ của mình đối với những người phản đối chế độ quân sự. KNU cũng bảo vệ những người chống lại cuộc đảo chính, cung cấp cho họ vũ khí và huấn luyện kỹ năng chiến đấu. Ở gần thủ đô Lima, Peru vào ngày 21 tháng 12, một đoàn tàu tông vào xe tải nhưng may mắn không có ai bị thương. Giới chức cho biết tai nạn xảy ra khi tài xế xe tải liều lĩnh băng qua đường ray dù đoàn tàu đang tới. Nhân viên cứu hộ nhanh chóng có mặt tại hiện trường giải cứu tài xế xe tải bị mắc kẹt. Tôi dừng khi đèn đỏ và chạy khi đèn xanh. Tàu hỏa không phát ra âm thanh nào cả, vì vậy tôi không biết nó đang chạy tới. Theo một nhân chứng nói với Reuters, các vụ tai nạn tàu hỏa thường xảy ra ở khu vực suốt hơn 40 năm nay. Các bác tài lái tàu chỉ vẫy tay mà hiếm khi bóp còi, vì vậy thường tông trúng nhiều phương tiện khác. Kỳ nghỉ lễ cuối năm đã đến, hàng trăm triệu người Mỹ đang phải bước trên lằn ranh mong manh giữa tận hưởng không khí ấm áp bên gia đình, bạn bè và cảnh giác trước biến chủng Omicron. Hiện chủng này đã lây lan ở tất cả 50 tiểu bang chỉ sau 3 tuần, theo dữ liệu của NBC News. Vào thứ Hai vừa qua, Omicron chính thức chiếm vị trí của Delta và trở thành chủng vượt trội ở Mỹ. Mặc cho ca nhiễm tăng cao, hàng triệu người vẫn có kế hoạch di chuyển trong vài ngày tới. Gần 2 triệu người đã qua cổng kiểm tra an ninh của Cục An ninh Vận tải Mỹ vào ngày 21 tháng 12, ở mức cao tương đương ngày này của năm 2019. Tiến sĩ khoa học y tế Christopher Murray cho rằng biến chủng Omicron có thể lây đến hầu hết quốc gia vào cuối tháng này, và thế giới sẽ chứng kiến ca nhiễm tăng vượt trội trong những tháng đầu năm 2022. Mô hình dự đoán của Đại học Washington ước tính từ nay đến hết tháng 3, toàn cầu sẽ có thêm hơn 3 tỷ ca nhiễm COVID-19, chủ yếu do chủng Omicron. Ở Nam Phi, khi một số ca nhiễm Omicron được ghi nhận sớm hơn phần còn lại của thế giới, hiện người mắc COVID-19 hàng ngày đã giảm xuống, vì vậy thắp lên hy vọng đỉnh dịch đã qua. Nam Phi ghi nhận hơn 27.000 ca một ngày vào thứ Năm tuần trước, nhưng đã giảm còn 15.500 ca vào hôm thứ Ba tuần này. Một số báo cáo cho rằng Omicron không gây ra triệu chứng nặng như Delta, nhưng WHO cảnh báo còn quá sớm để nói trước điều gì.
Thành phố Hà Lan vốn đông đúc, sầm uất, nay lại vắng bóng người sau khi cả nước phong tỏa để chống lại biến chủng siêu lây nhiễm Omicron. Thủ tướng Mark Rutte đã thông báo lệnh đóng cửa vào ngày 18 tháng 12, yêu cầu dừng lại hoạt động của nhà hàng, tiệm làm tóc, phòng gym, bảo tàng và nhiều dịch vụ công cộng không thiết yếu khác. Quy định có hiệu lực đến ít nhất ngày 14 tháng 1. Theo Reuters, lệnh cấm ban hành khá bất ngờ, bao gồm việc không được tụ tập quá 2 người ở nơi công cộng. Trong khi đó, bệnh viện đã tạm ngừng các dịch vụ điều trị định kỳ do đang thiếu giường bệnh để chữa cho người mắc COVID-19. Chính phủ Hà Lan từ thứ Bảy cũng đã đẩy mạnh tiêm liều bổ sung. Hiện 85% dân số đã được tiêm 2 liều, nhưng chỉ chưa đầy 9% được tiêm tăng cường và đây là tỷ lệ thấp bậc nhất Tây Âu. Một hang động đã được hình thành trong tự nhiên trên dòng sông băng thuộc vùng núi cao dãy Alper, Thụy Sĩ. Hang động băng tuyết màu xanh lam này đang thu hút nhiều người yêu thiên nhiên và nhiếp ảnh gia đến thăm. Hang động mỗi năm có hình thù khác nhau nhưng chủ yếu có dạng vòng cung với bức tường dày, cao 5 m và dài khoảng 20 m. Hang động tự nhiên còn gọi là The Mill, cối xay, hình thành do hiện tượng siphon. Mỗi mùa xuân và hạ, tuyết sẽ tan, tạo thành hồ nước. Đến mùa thu, nước lại rút dần và làm lộ diện một hang động hình chữ U ngược. Một chiếc nhẫn in hình Chúa Giêsu chăn đàn cừu đã được tìm thấy bất ngờ trong kho báu chiếc thuyền đắm cổ xưa tại bờ biển vùng đất thánh, theo giới khảo cổ Israel cho biết ngày 22 tháng 12. Dựa trên cảm hứng về Chúa Giêsu, mô tả quan hệ tốt đẹp giữa Ngài với các tín đồ trong Book of John, bức tranh của người chăn cừu là hình ảnh trường tồn phổ biến bậc nhất của Thiên Chúa giáo. Cơ quan quản lý cổ vật Israel cho biết chiếc nhẫn bằng vàng và đá quý màu xanh lục có khắc hình đàn cừu ở vùng biển Địa Trung Hải. Chiếc nhẫn tìm thấy trong 2 con tàu đắm cùng với các bức tượng nhỏ thời La Mã và một chiếc nhẫn chạm khắc hình ảnh cây đàn lia trong Kinh Thánh. Những chiếc tàu này có niên đại vào thế kỷ 6 và 17, có lẽ do hậu quả của những cơn bão biển kinh hoàng. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.